thiền hoa song ca, nghe thấy hơn nhỉ? Đấy, hôm nay nó có cơ hội rất là vui gặp cô Sen ở trường cũ, hôm nay lên trên năm trời nhưng mà được thể hiện năm tuần, rất là vui có dịp gặp một lại đồng hương cũ. Hương vui danh là một quảng cáo rượu lập ăn đủ thích hôm nay bắt đầu với đồng hương Quê xưa thành phố mới, trước em về con đường.
Cảm ơn ca sĩ Hương Sang tạo điều kiện cho mình được song ca và được chúc mừng cho hai con của đồng chí Trần Đồng Trần Quý. Vâng, chúc khỏe anh chị em. Vâng, và sau đây tiếp tục ạ. Các ca sĩ nào chúng ta đang